Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Một cách sống khác. Tập 2. Sự khác nhau giữa có giới và không giới. Trong tập trước, người nghe đã cùng nhìn lại một câu hỏi rất căn bản. Sống tốt thôi đã đủ chưa? Câu chuyện về thọ giới được mở ra không như một điều cao xa, mà như một bước ngoặt nội tâm. Khi con người bắt đầu sống có ý thức hơn với từng suy nghĩ, lời nói và hành động. Từ đó, một cách sống khác được gợi lên, nhẹ nhàng nhưng có hướng đi rõ ràng. Trong đời sống thường ngày, con người quen với một cách nghĩ rất đơn giản. Làm điều tốt thì có phước, không làm thì thôi. Giống như đi làm thì có lương, nghỉ thì không có thu nhập. Cách nghĩ đó không sai. Nhưng theo Phật Pháp, nó mới chỉ là một phần rất nhỏ của bức tranh lớn hơn. Trong các buổi giảng của đạo sư Lama Zopa Rinpoche, bậc đại hành giả của Phật Pháp Tây Tạng, người được tôn kính như một vị Lama, nghĩa là bậc thầy tâm linh, Ngài nhiều lần nói đến một điều khiến rất nhiều người giật mình. Có những loại công đức không cần con người phải liên tục cố gắng tạo ra, nhưng vẫn sinh khởi từng giây, từng phút. Nghe qua, điều này có vẻ rất lạ, bởi phần lớn chúng ta quen với ý nghĩ rằng phải làm gì đó thì mới có kết quả. Không làm gì thì sẽ không có gì. Nhưng Lama Zopa Rinpoche chỉ ra rằng, trong Phật Pháp, động lực sâu bên trong quan trọng, không kém hành động bên ngoài. Và chính tại đây, sự khác biệt giữa có thọ giới và không thọ giới bắt đầu lộ rõ. Ngài từng nói đại ý rằng, khi một người chưa thọ giới, họ chỉ tạo công đức khi đang làm việc thiện một cách có ý thức. Khi họ giúp người, bố thí, nhẫn nhịn, giữ gìn thân khẩu ý trong một tình huống cụ thể, thì công đức sinh khởi trong lúc đó. Nhưng khi việc ấy kết thúc, dòng thiền cũng dừng lại. Còn khi một người đã thọ giới theo cách nhìn của Phật Pháp, thì đời sống của họ đã đặt trên một nền khác. Không phải vì họ làm nhiều việc hơn, mà vì trở thành một phần của dòng tâm. Lama Zopa Rinpoche thường lấy ví dụ rất đơn giản. Một người đã thọ giới không sát sinh. Khi người ấy đi trên đường, không giết hại. Khi người ấy ăn cơm, không giết hại. Khi người ấy ngủ, cũng không giết hại. Trong từng khoảnh khắc như vậy, dù người ấy không nghĩ gì đến tu tập, thì theo Phật Pháp, công đức vẫn đang sinh khởi. Không phải vì người ấy đang làm điều tốt, mà vì người ấy đang sống đúng với lời nguyện đã phát ra. Ngài nói rằng, đây chính là điều mà rất nhiều người tu hành bỏ sót. Họ tập trung vào những hành động lớn, những việc thiện thấy được, mà không nhìn ra sức mạnh âm thầm của một đời sống có giỏi. Lama Zopa Rinpoche từng dùng hình ảnh rất đồi để diễn tả điều này. Ngài nói, người không thọ giới giống như người phải bơm nước bằng tay. Khi còn sức thì nước chảy, khi mệt thì dùng. Còn người thọ giới giống như đã mở được dòng nước. Không cần bơm liên tục, nước vẫn chảy. Dòng nước đó chính là công đức vận hành liên tục. Điều này không có nghĩa là người thọ giới không cần nỗ lực, cũng không có nghĩa là họ hơn người khác. Nó chỉ cho thấy rằng, khi nền sống đã khác, thì cách nghiệp vận hành cũng khác. Trong bài giảng, Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng, nhiều người không tin điều này vì họ chỉ nhìn bằng mắt. Bằng mắt, hai người có thể sống giống hệt nhau, cùng không sát sinh, cùng ăn chay, cùng cư xử đàng hoàng. Nhưng trong Phật Pháp, nghiệp không chỉ nằm ở hành vi, mà nằm rất sâu ở động cơ và lời nguyền phía sau hành vi đó. Một người không thọ giới, không giết hại vì thói quen, vì môi trường, vì hoàn cảnh. Một người thọ giới, không giết hại vì đã tự nguyện đặt trách nhiệm ấy lên đời sống của mình. Chính sự tự nguyện đó làm cho công đức mang một sức nặng hoàn toàn khác. Lama Zopa Rinpoche từng nói một câu rất ngắn, nhưng nghe kỹ thì rất sâu. Giới làm việc thay cho bạn, ngay cả khi bạn đang ngủ. Câu nói này không phải để làm cho người ta ham công đức, mà để chỉ ra một sự thật. Đời sống con người không chỉ được quyết định bởi những lúc cố gắng, mà còn bởi nền tâm mà người đó đang đứng trên đó. Một người sống không giới,
phần lớn thời gian là sống theo thói quen suy nghĩ, thói quen phản ứng, thói quen chạy theo thích, ghét. Con người sống có giới, dù vẫn còn đủ thứ phiền não, nhưng đã đặt một mốc giới hạn cho đời sống của mình. Mốc đó không phải để trói buộc, mà để ngăn tâm trôi đi quá xa trong vô thức. Phật Pháp nhìn rất rõ điều này. Không phải ai cũng đủ duyên để thọ giới, và cũng không phải thọ giới là con đường duy nhất. Nhưng hiểu được rằng có một kiểu công đức không phụ thuộc vào cảm xúc nhất thời, giúp con người nhìn lại cách mình đang sống mỗi ngày. Mình đang sống bằng những khoảnh khắc hôn rồi thôi. Hay mình đang đặt chỗ đời sống một hướng đi đủ sâu để không bị gió hoàn cảnh cuốn đi? Series này không nhằm trả lời thay cho ai. Chỉ mọi người nghe dừng lại một chút và tự hỏi, nếu có một cách sống mà ngay cả khi mình mệt, ngay cả khi mình ngủ, đời sống này vẫn đang đi theo hướng thiện, thì cách sống đó có đáng để suy nghĩ không? Theo Phật Pháp, thọ giới chính là một trong những cánh cửa dẫn vào cách sống ấy. Không ồn ào, không phô trương, nhưng bền bỉ như dòng nước chảy trong đêm. Trong tập tiếp theo, người nghe sẽ cùng nhìn rõ hơn một sự thật không dễ nghe. Vì sao cùng một lời rất nhỏ, nhưng khi xảy ra với người đã giữ giới, lại mang sức nặng khác. Không để tạo sợ hãi, mà để hiểu rõ hơn thế nào là trách nhiệm đi cùng lời nguyện. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.